Thuở xưa, vào triều đại nhà Lương, ở Trung Hoa, có thiền sư Chí Công, là một bậc đại đức cao tăng. Không sử sách nào ghi lại, song thân của thiền sư là ai. Người ta thường kể với nhau rằng, một hôm nọ, có người phụ nữ, nghe tiếng khóc của một hài nhi, trên cành cây cao. Cô ta trèo lên, thấy một hài nhi, nằm trong tổ chim ưng, bèn đem hài nhi về nuôi. Tuy thân thể, hài nhi này, hoàn toàn giống như người, nhưng những móng tay, móng chân, giống như móng, chim ưng. Khi trưởng thành, xuất gia tu đạo, chứng được ngũ nhãn lục thông. Không biết cha mẹ ngài là ai, chỉ biết ngài, sinh trong tổ chim ưng. Nên mọi người, đều phỏng đoán, ngài được sinh ra từ trứng chim ưng. Thời ấy, vua Lương Vũ Đế, cũng như mọi người, đều rất kính trọng, và tin phục các thiền sư. Bất luận khi họ gặp những sự kỳ ên gì trong đời sống, như sinh con, cha mẹ qua đời, cưới hỏi, họ đều cung thỉnh các thiền sư, đến để tụng kinh chú nguyện. Một hôm, có một gia đình giàu có thỉnh thiền sư, đến tụng kinh chú nguyện, nhân dịp đám cưới, người con gái của họ. Đồng thời thỉnh thiền sư, ban cho vài lời chúc mừng, để mong rằng, trong tương lai, việc hôn nhân, đều được tốt lành như ý. Thiền sư Chí Công đến nhà ấy, khi nhìn thấy cô dâu chú rể, ngài liền nói: thật cổ quái, cháu cưới bà nội. Thật cổ quái, nghĩa là xưa nay chưa từng có một việc như vậy. Đây không phải là chuyện xưa nay thường xảy ra. Thật kỳ lạ khi nhìn một đứa cháu cưới bà nội mình làm vợ. Trên thế gian này, nếu không thông đạt những nhân duyên trong thời quá khứ, thì không thể nào lý giải được những mối quan hệ cha con, mẹ con, vợ chồng, anh em, bè bạn của nhau. Vì sao? Vì mọi người đều có thể là chồng hoặc vợ của nhau trong đời trước. Một người có thể là cha hoặc là con của nhau trong nhiều đời trước. Hoặc một người đều là mẹ và con gái của nhau trong đời trước. Ông nội của quý vị trong đời trước lại kết hôn với cháu gái của quý vị trong đời này. Hoặc là bà ngoại đời trước lại tái sinh làm con gái của quý vị. Tất cả mọi việc đều có thể xảy ra và đều chịu sự biến hóa khôn lường. Trong nhà này, chuyện cháu cưới bà nội là do trước kia, khi bà nội sắp mất, bà chăn chối lại với toàn gia quyến, con trai ta vừa mới cưới vợ và đã có con nối dòng. Con gái ta cũng đã có chồng, ta không còn bận tâm gì nữa. Bà ta hoàn toàn thỏa mãn, và đã gạt mọi sự bận tâm qua một bên. Ngoại trừ một điều, còn đứa cháu nội tương lai rồi sẽ ra sao? Ai sẽ chăm sóc nó? Liệu người vợ của nó có đảm đang hay không? Ta không thể nào không lo cho nó được. Bà nắm tay đứa cháu nội và qua đời. Người ta bảo rằng, nếu mọi việc đều toại nguyện, lúc lâm chung có được tâm trạng mãn nguyện thì người chết sẽ nhắm mắt. Còn nếu không thì người chết không nhắm mắt được. Bà lão nói, bà rất lo lắng cho cháu, bà chết không nhắm mắt được. Nói xong, bà ra đi, mà mắt vẫn mở. Thần thức của bà vẫn còn lo âu. Khi đến gặp Diêm Vương, bà ta than khóc thưa rằng, tôi còn đứa cháu nội, không ai chăm sóc nó. Diêm Vương đáp, được rồi, bà hãy trở lại dương gian, chăm sóc cho nó. Nói xong, bà ta được đầu thai trở lại, trong cõi trần. Khi đến tuổi thành hôn, bà ta lấy người cháu nội trước đây của bà ta. Vì vậy nên nói, cháu lấy bà nội. Quý vị thấy có phải là cổ quái thật không? Chỉ vì một niệm ái luyến, không buông xả được mà tạo nên biết bao duyên nghiệp buộc ràng về sau. Bà ta chỉ vì bận tâm về đứa cháu, mà sau phải làm vợ cho nó. Quý vị thử nghĩ lại xem, đây chẳng phải là chuyện cổ quái hay sao? Quý vị sẽ hỏi, làm sao mà thiền sư Chí Công biết được điều ấy? Thiền sư biết được là vì ngài đã đạt được ngũ nhãn và lục thông. Nên chỉ cần nhìn qua là ngài liền biết được ngay kiếp trước của cô dâu vốn là bà nội của chú rể. Chỉ vì bà nội đã khởi một niệm ái luyến sai lầm, nên nay phải đầu thai trở lại làm người, và làm vợ của đứa cháu nội mình. Một niệm lành còn như thế, nói gì là niệm ác? Nếu khởi trùng niệm ác thì luân hồi, trong tam đồ lục đạo, biết bao giờ dứt, biết bao giờ mới mong ra khỏi. Thiền sư lại nhìn trong số khách đến dự đám cưới, có một bé gái đang ăn thịt, ngài nói, con gái ăn thịt mẹ. Vì miếng thịt mà em bé đang ăn là thịt dê. Con dê này vốn là mẹ của em bé, đầu thai lại. Kiếp trước bà ta đã tạo nghiệp ác quá lớn, nên đã phải đọa làm dê. Nay lại bị chính con mình ăn thịt. Vòng oán nghiệp khởi dậy do vô minh của chúng sinh, không lời nào kể hết được. Chư Bồ Tát thương xót, phát tâm cứu độ chúng sinh, là do điểm này. Khi thiền sư nhìn các nhạc công thấy có vị đang đánh trống, ngài nói, con trai đang đánh bố. Vì cái trống ấy bịt bằng da lừa. Con lừa này chính là cha của anh nhạc công đầu thai vào. Con lừa này bị giết thịt lấy ra làm mặt trống.
Thật là đau thương cho kiếp luân hồi. Ngài nhìn quanh đám cưới, nói tiếp heo, dê ngồi ở trên. Ngài thấy có vô số loài heo, cừu, dê, gà được đầu thai trở lại làm người. Nay họ đều là bà con, thân quyến của nhau, nên cũng đến dự đám cưới này. Nhìn trong bếp, Ngài nói, lục thân bị nấu trong nồi. Chính là cha mẹ, anh em, bà con, bè bạn do kiếp trước đã sát sinh heo, gà quá nhiều để ăn. Nay lại bị đọa làm heo, dê, gà rồi bị giết thịt bỏ vào nồi, để chiên nấu. Ngài nói tiếp, mọi người đều vui vẻ, chúc mừng nhau. Mọi người đến, dự đám cưới, đều rất vui vẻ, mà chúc tụng nhau. Ngài tự than với mình rằng, trông thấy cảnh ấy, mà lòng đau xót, ta biết đó chính là những oán niệm xoay vần vay trả tạo nên nỗi khổ chất chồng. Thiền sư Chí Công biết rõ nhân quả khi nhìn vào gia đình này. Làm sao chúng ta có thể hiểu được hết chuỗi nhân quả của từng gia đình khác biệt nhau ra sao? Cho nên, những người tu đạo phải rất cẩn trọng trong khi tu nhân. Vì khi nhân duyên chín mùi, sẽ gặt lấy quả tương ứng với nhân đã gieo. Tại sao người lại trở lại làm người? Là để trả nợ, trả những món nợ, nhân quả ở thế gian. Nếu quý vị không tìm cách trả món nợ này, thì nợ nần vẫn tiếp tục. Tôi nhớ một câu chuyện này nữa. Có một gia đình, nuôi một con lừa, dùng nó để kéo cối xay và chuyên chở. Người chủ thấy lừa quá chậm chạp, nên thường dùng roi, đánh nó để thúc giục. Con lừa làm việc miệt mài trong cực nhọc cho đến khi chết. Nó được đầu thai làm người. Khi người chủ, hay đánh đập lừa chết lại đầu thai, làm một người phụ nữ. Khi cả hai người này, đến tuổi thành hôn thì họ cưới nhau. Quý vị có biết cặp vợ chồng này, sống với nhau, như thế nào không? Suốt ngày người chồng, đánh đập người vợ. Ông đánh vợ, bất kỳ lúc nào, bất luận đang cầm vật gì trên tay. Ngay cả lúc đang ăn cơm cũng đánh vợ bằng đũa. Ông ta vừa đánh vừa chửi, cho dù người vợ, chẳng làm điều gì sai trái. Một hôm thiền sư Chí Công đi qua nhà họ, người phụ nữ, bèn thưa với ngài. Chồng con, ngày nào cũng đánh, và chửi con cúa chừng, mà con không biết tại sao. Bạch ngài, xin ngài hãy dùng ngũ nhãn, lục thông, bảo cho con biết. Nhân quả của chúng con, đời trước ra sao, mà đời này, chồng con đánh đập và chửi mắng con hoài vậy. Thiền sư Chí Công đáp. Tôi sẽ nói rõ những nhân quả của hai người cho mà nghe. Trong đời trước bà là một người đàn ông. Ngày nào, bà cũng đánh đập chửi mắng con lừa, thúc giục nó, phải kéo cối xay bột. Ông chủ ấy thường đánh con lừa bằng cái chổi tre. Nay ông chủ được đầu thai lại, làm người phụ nữ, đó chính là bà. Còn con lừa thì được đầu thai, làm người chồng. Nay ông ta thường hay đánh đập chửi mắng bà. Cũng như kiếp trước bà đã thường đánh chửi ông, tức là con lừa vậy. Nay bà đã hiểu rõ nhân quả với chồng rồi, tôi sẽ chỉ cho một cách để chấm dứt vòng oán nghiệp này. Bà hãy cất giấu tất cả mọi dụng cụ trong nhà, ngoại trừ cái chổi đuôi ngựa. Khi người chồng thấy chẳng còn vật gì dùng để đánh cô, anh ta sẽ cầm chổi dây này để đánh. Cứ để cho anh ta đánh vài trăm roi, thì nợ cũ của bà mới được trả. Lúc đó, bà mới báo cho anh ta biết, nhân đời trước và quả đời sau, báo ứng với nhau, như tôi vừa giải thích cho bà. Anh ta sẽ không còn đánh bà nữa. Người phụ nữ, làm đúng như lời thiền sư Chí Công chỉ dạy. Khi người chồng về đến nhà, ông ta liền kiếm vật gì đó để đánh vợ. Chỉ còn thấy chiếc chổi đuôi ngựa, ông ta cầm lấy và đánh. Thông thường như mọi khi, cô ta tìm cách chạy trốn. Nhưng lần này, cô ta kiên nhẫn, ngồi đó chịu đòn, cho đến khi ông chồng ngừng tay. Thấy lạ, ông ta hỏi tại sao bà không bỏ chạy. Cô ta kể lại việc được thiền sư Chí Công giải thích cặn kẽ nhân quả của hai người. Ông chồng nghe xong, ngẫm nghĩ, như thế thì từ nay ta không nên đánh chửi cô ta nữa. Nếu còn đánh thì kiếp sau cô ta sẽ đầu thai trở lại, rồi tìm ta để đánh chửi. Từ đó ông chồng không còn đánh mắng người vợ nữa. Thế nên quý vị phải biết, mọi người đều có sự quan hệ với nhau tương ứng với nhân đã tạo. Quý vị chẳng thể nào biết được trong đời trước ai đã từng là mẹ, là anh, là cha hay là chị em của mình. Cái nhân đã tạo ở đời trước sẽ tạo thành quả đời này, và nhất định có liên quan đến bà con quyến thuộc của mình. Nếu quý vị hiểu được đạo lý nhân quả thì quý vị có thể chuyển hóa, biến cải được nhân bằng cách từ bỏ những việc làm xấu ác, chỉ làm những việc thiện lành tốt nhất. Hãy tìm cho mình một phương pháp tu tập để thoát khỏi vòng luân hồi này. Nếu không thể tu tập cũng nên buông xả những ham muốn thế tục, nhất là khi gần mất. Để nếu còn trong luân hồi, cũng không đi vào các nẻo luân hồi đau khổ. Chúc quý vị nhận được nhiều giá trị từ video, gặp nhiều may mắn, thành công và bình an trong cuộc sống.